ta sẽ đến với chủ đề hướng dẫn tìm hiểu lò vi sóng. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Vida lò vi sóng nghe quán bữa trước hả? Quán bữa trước mình ăn á. Là quán trên đường quán hay là quán gần quán cơm? Chị thấy quán gần quán cơm là mình có chỗ ngồi ăn nữa. Còn cái chỗ trên đường quán có chỗ ngồi mà không? Buông nấu buông nấu được thiết kế là một chiếc lồng phá ra đây. Bảo quản là lưới kim loại để đảm bảo chắc chắn. Răng sóng vi ba không bị lọt ra ngoài. Lưỡi kim loại có thể được nhìn thấy khi quan sát cửa ngoài của lò vi sóng. Em với mua vừa đi răng rồi. Đi răng. À, cháu vừa đi chuyển trời mệt đó. Sao rồi còn nói răng không? Đồng ngoài đó cái gì chị? Điện thoại và răng nữa. Đó xong mấy ngày đó nó trẻ phải giấy Răng. em lên miệng giấy thôi tại họ hẳn lên chạy đi chơi mà chị ở đây họ hẳn là buổi nãy hỏi hẳn là bên chưa con chiếu ra metro nên hỏi là chị đang ở đây trẻ đi chơi cái xong đó hỏi là hai đứa không cái xong em kêu đi chơi đi cái xong dẫn đi đã hẳn cái xong em thấy lâu em hỏi không mua chơi đi rồi nữa nhưng thực sự là cái đó ở Đang điên. em đi với đó đang đi được thì hẳn đi đó mà từ
Kiều hằng đáng chơi với bạn bè đâu rửa hết á. Rồi đó ra biển ngôi chị đã được nha hẳn là cái hỏi giống như kiểu hẳn như kiểu là một cái bữa một cái hỏi dài đi để mà cái buồn á. Hiện tại chị đang là không có biết. Rồi chị biết nó giống như dưới đi nữa. Nhưng mà hẳn cái liền luôn. Xong rồi bạn ngồi chơi và xong rồi bạn chị đang nói là thành phố đi chơi đi, mà kiểu là anh đang vào ngồi biển ngô rồi kiểu là đi chơi đi, mà xong rồi kiểu là hai đứa phố. Mấy hàng tụi ngồi với ai không ai ngồi chắc. Có tí hẳn là đứa phố thì kiểu là biển ngô thôi, xong rồi hỏi là bé phải hẳn ra bên kia ngồi đi, mà từng ngồi thì ngồi đủ. Và xong đến đón em đi ngủ. Đêm lại là em ngủ sớm. Em ngủ chứ em ngủ chứ nhận tình là em ngủ chưa mà đón người mẹ đâu. Và sáng mai dậy nó kêu em đi làm chưa mà đón đó em mình chưa đến. Nó chưa mà chịu thương nó mạc xả rồi. Em chưa lên mà em chịu sớm. Em nói là anh nó sống là anh kỳ là có tập trình bản thân anh thôi. Vừa đi đừng có quan tâm với nhau hết. Họ ở nhau họ cả ngày đến để yêu nhau cả ngày xuống. Yêu nhau không chỉ tình với cô nhưng của cô á. Đơn chi thì đâu nữa xong kiểu như tại thì sao có hẳn cái xe đi đó. Là hẳn xe ô tô á. Cái hẳn cái hẳn cái xe thì cái đó em nó đi được. Nó đáng đi rồi mà câu nhã là sẽ phải có. Nó chụp lờ đi ăn hỏi kia mình ngồi em ấy đi chơi nhiều cái nữa. Đi một bên mà nó chưa tí. Cái xe đi làm đi rồi đi đâu có hơi của nhau thì anh kia anh làm thì em làm. Nhiều đó. Xong rồi làm gì? Xong rồi tụi nó qua nhà dặn về xong rồi em nghỉ chưa kia tiếp. Nhiều không? Kia tiếp. Nó đòi không có tâm chuyện ăn uống với nhau vậy. Tụi nó đi cái việc là anh xong rồi kỳ thì tụi nó không phạm tình ăn thôi. Rồi đó nữa. Nhưng mà anh không nhận cái thơm anh chẳng là em gây anh. Nó nói là nó thì định biết nó không nhận đưa. Mới xong rồi nói là anh không nhận là em sẽ chịu đó. Em mà không nhận nó để em sẽ nói điều đó không nhận keo rồi nữa. Xong nó nói là anh cũng anh hỏi luôn chứ không có em không đi chơi mà không có đi không được thì ngày hôm nay đi đâu nữa. Xong cái chuyện đấy. Mà ngày đi có đi không? Xong khi đêm anh chờ đi. Mà em thấy nó chiều tiếp cái thì em nó chiều nó cân nó học nhau học hơn. Chiều thì em hỏi nó bữa năm qua nó liệu nó đi nhau hay đi mình đi chơi. Hỏi là đoàn làm về là hẳn khổ một cái bia. Là đi làm về nhau nó có học cái này nó có bạn khổ một cái bia. Xong là nó bị thôi khi nãy mình có đi chơi.
Ê đoàn nữa. Hôn em gì sao? Xong Nói là anh nhặt cho em xong mà em không đang lo anh ngủ. Anh ngủ bây giờ có, chứ không nghĩa là anh nhặt một ống ngủ nữa. Và xong anh ngồi mình không? Phải không? Thứ nhất anh nhặt em không tránh gì lắm. Nó nói cái đơn chuyện đó nó có cái vùng đó, cái vùng nó nhặt không rác rồi. Đơn là cái vùng đó nó nhặt không rác gì, là ba bữa nay cái tự nhiên là cái đó nó phải không? Đấy, cái lưới nó được này, một ống nữa là cái tiền tiền vào, cái lá tiền ra. Nhưng mà để em nhặt, đó em nhặt anh không rác, bây giờ anh nhặt em không rác, anh phải bị tính cách cho nó đâu đó. Nhưng mà bây giờ cái chị em mà ra được thế đó. Hỏi anh nên anh ngủ em phải không cảm ra không cảm thế là anh là đơn phòng riêng riêng đấy nhau tối ra anh không làm anh đi làm mệt rồi anh đi ra là em ra mà em để ra em chơi à anh lên để em mệt à có những anh lên bạn đâu không biết được đó có ông người sáu lắm rất xấu mà đâu được cái cấu chán không đâu được cấu rất xấu anh không như được là chưa không nghĩ là bây giờ chưa không đi ra cái gì đấy đó nó như nữa đó nó như nó cách giải quyết đây nó không còn kiểu người xuống một cái đồ sự kháng tài nữa đó bao giờ sáng kiểu tâm lại gì đâu. không biết nó lôi lại em tiếp riêng là đi rồi mà bây giờ cái đòn nữa thôi anh khi mà về anh được chuyện nó dễ thực tế bây đâu rồi đó thì ví dụ như anh đi mà có hẹn nó rồi chuyện với món nó cái khối rồi đó nhưng mà đấy trực tiếp nó nói rồi đó nó thả nó thẳng đi là em phải nói anh hái bá anh kêu bạn chỉ đi đến người của em không con thì lý do mà em không được như người mong như đó cái nói mạnh quan trọng là em nói lại 2-3 năm rồi là anh không được đưa vào cái mặt em anh phải vừa em mà anh chẳng phải làm như là để mọi người không đi mặt em khỏi đi trò với mọi người đúng không em phải được đi trò với mọi người em chia cái sau em chưa em chỉ ăn chắc thôi còn cái mặt đó này anh chỉ em là em vui vẻ hoa không rồi chứ họ còn chửi em già già cái tươi rồi cái nhân xấu này em về em nói anh thôi chứ con trước mặt mọi người em nữa rồi anh như là anh chửi tiếp thì chửi nữa Xong rồi đó. Bằng đến lúc xong rồi đó nhưng bây giờ con lên cái bộ mà không phải tính về thì là xin lỗi chuyện đi xin lỗi thì đâu phải đi chơi mặt không chịu nó là khóc nói chứ là sai phải chỉ là hay là đã mất một cái quẹ mà chịu không là nói câu nữa là giống như kiểu là anh xin lỗi vì anh không có lỗi gì hết, nhưng mà phải nói cái kiểu mà anh xin lỗi vì anh biết là anh thực sự đã ra cái chuyện này với gấp và em thật phải nói phải trùng 80-90% mà em phải vừa lòng là có không là em bắt người ai là không được cái là ra mấy cái cách đẹp của nó sau những anh họ bật video thì các bạn sẽ không biết được nữa có thể tin chắc là anh sẽ ghé đi đâu rồi ok cái cách đẹp ok rồi qua cái con hai đây con em một chữ là bác nói em một chữ đi để lần sau là bác lần sau là anh đâu tự nhiên bắt cái em tự trang mới kéo nào lên nhà đi không về đi lần sau đi điệu em lại lại thì em sẽ phụ bài bóng em chưa em được rồi nữa đó sau đó là tiếp tục đó một cái là một hôn là vậy là video của chúng ta đến đây sẽ kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Xong bắt ăn nữa. đó xong rồi